Truyền thuyết kể rằng, từ cổ xưa đã lưu truyền câu chuyện về loài hồ ly bí ẩn. Chúng được thờ phụng như những bán thần với mối liên kết đặc biệt, có thể trò chuyện được cùng các thần linh. Vì thế, hồ ly nắm giữ việc tế bái, thờ phụng cho đất nước bao đời, nắm giữ sự tồn vong, hưng thịnh của quốc gia. Qua từng thời đại, sự tồn tại của hồ ly dần đi vào quên lãng. Nhưng trong những câu chuyện cổ xưa nhất vẫn luôn kể về phép thuật bí ẩn và một kho báu được lưu giữ, rằng ai sở hữu được những vật phẩm trong kho báu ấy có thể tạo dựng một đế chế hùng mạnh của riêng mình. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.